Chị để đấy, để đấy. Một loại thôi, không có loại thứ hai. Em đi về đấy. Ai bán được thì bán.
có đinh liệt chưa? đi ăn là thằng này báo hết cứ đến giờ là thằng này gọi là lên sàn.
Cứ 10.000 là 3 thứ, mà 3 thứ thì chỉ có 10.000 thôi. 3 khẩu trang 10.000, 3 chiếc đầm 10.000, 3 bàn chải nước 10.000, 23 thứ một tóc 10.000, 3 thứ là 10.000, là có 3 thứ luôn. 10.000 thì 3 thứ, có 3 thứ, sau đó 10.000 là 10.000 là 3 thứ, có 3 thứ, 3 khẩu trang 10.000, 3 chiếc đầm 10.000, 3 bàn chải nước 10.000, 23 thứ một tóc 10.000, 3 thứ là 10.000. Không